Good. Audio Jungle. Xin chào các bạn, mình là Nêu Cường Phạm và hôm nay mình sẽ có một clip rất thú vị chia sẻ về kinh nghiệm chơi Gunfly của mình. Hôm nay Neo đang lắp ráp dở em Gundam Barbatos phiên bản MG. Hiện giờ thì Neo mới lắp ráp được cái phần chân của em ý thôi. Mình muốn chia sẻ với các bạn một chút. Thì đây là cái phần chân mình đã ráp xong. Thì sau khi ráp thì các chi tiết lên khá là đẹp rồi, nhưng mà mình vẫn thấy chưa được ưng ý lắm. Các bạn mà chỉ có ráp chay không thôi thì nó sẽ ra kết quả như thế này. Thì nó chỉ là nhìn trông như kiểu một mô hình nhựa bình thường, chỉ có màu trắng nhựa và các phần nhờ ở đây màu đen, nhìn trông chưa được nổi bật lắm. Nếu bạn nào chỉ muốn ráp chay thôi thì hoàn toàn ok, nhưng mà nếu mà mình muốn nâng lên thêm một tầng level mới, muốn nhìn con Gundam của mình nhìn trông chuyên nghiệp và đẳng cấp hơn thì chúng ta sẽ cần phải làm thêm một vài công đoạn nữa đối với cái chân này, và bây giờ thì mình sẽ tiến hành nhé. Việc đầu tiên chúng ta cần làm đó chính là xử lý ghẻ. Ghẻ là những cái phần dư lại từ cái chỗ runner, mà nếu mà còn để lại nguyên ghẻ thì nhìn trông rất là kém chuyên nghiệp và người ta sẽ biết ngay là mình là dân nghiệp dư. Vì thế thì việc đầu tiên để nhìn trông chuyên nghiệp hơn đó chính là mô hình của chúng ta không được để lại ghẻ, không được để lộ các cái phần ghẻ. Có rất nhiều cách có thể xử lý ghẻ. Có người thì có thể dùng dao. Như mình quen thì mình hay dùng dao trổ như thế này, mình sẽ tỉa những cái phần mà nó bị lộ ghẻ ra. Có bạn thì là quen dùng giấy nhám, chà nhám, thì mỗi người có một cách khác nhau, miễn là đưa đến một kết quả là cái bề mặt nhựa của chúng ta trơn láng và không bị lộ ghẻ ra là điều quan trọng nhất. Bước thứ hai, Neo sẽ sơn một vài chi tiết của cái chân này. Việc sơn một vài chi tiết ở cái Gundam sẽ làm cho con Gundam nhìn trông đa dạng hơn, không chỉ là có nhựa và không chỉ có màu đen, màu trắng mà còn có đa dạng màu sắc, nhìn cảm giác đa dạng chất liệu hơn. Ở đây Neo muốn sơn các chi tiết có hình các cái ống xả rồi các ống dẫn nhiên liệu như thế này. Neo sẽ kẹp các part này vào các cây kẹp cá sấu để chuẩn bị đi sơn. Ok, với các part ống xả như thế này hoặc là như thế này, part ống xả này nó lại gắn liền với một cái part khác, chúng ta sẽ không thể sơn cả cái part này một màu được. Mình chỉ muốn sơn đúng cái phần ống xả này là có màu khác thôi. Như ở đây thì để sơn được như vậy thì mình sẽ không thể nào mà
đi sơn cả pad hay là masking, mà mình sẽ phải dùng cái cây bút lông như thế này. Mình sẽ tiến hành phương pháp là chiết cái sơn ATM ra một cái khay như thế này và sẽ dùng chiếc cọ này để mà vẽ các phần ống xả, các phần ống đồng, các thứ. Ở đây thì mình có một chai ATM màu vàng gold A400, thì mình đã chế một cái đầu ống hút ở phía trên đầu này để có thể chiết được ra dễ dàng. Nhưng mà mình lại không muốn chỉ có dùng màu vàng gold không, mà mình lại muốn có ánh lên một chút màu đỏ như kiểu màu đồng thau đỏ, nên mình sẽ dùng chai A100 Caniret này. Mình cũng chế cái phần đầu có thể chiết ra và mình sẽ lấy một chút cái màu đỏ của cái màu đỏ vào. Bây giờ mình sẽ chiết sơn A400 ra một cái khay này. Ok, có cái này thì chiết ra rất là dễ. Và bây giờ mình sẽ lấy một chút cái màu đỏ vào. Ok, tí tẹo này thôi này. Đó, bây giờ thì mình sẽ hòa nó vào. Và màu đỏ cũng chưa được nhiều lắm, mình sẽ phải thêm một chút màu đỏ nữa. Đây, bây giờ thì mình sẽ có được một cái màu đồng đỏ như thế này. Và bây giờ mình sẽ vẽ lên. Sau khi sơn được xong các chi tiết này, chúng ta sẽ ráp trở lại cái phần chân của con Gundam Barbatos này. Thì Neo hơi bị lười lắc nên là Neo sẽ sử dụng một cái hộp thần kỳ. Đây là chiếc hộp sẽ tự động ráp Gundam cho chúng ta. Bây giờ mình sẽ để đây và Neo sẽ cho các part này vào trong cái túi này nhé. Rồi sau đó cho cái túi này vào trong cái hộp này. Đó, để cái túi này trong hộp. Đóng lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lắp ráp con Gundam này. Ok, đã lắp xong rồi, mở ra để xem trong đó có gì nhá. Ta-da! Wow, cái chân đã được lắp ráp lại hoàn thiện rồi. Chiếc hộp đã tự động lắp ráp cái chân lại cho chúng ta. Ở cái phần biểu tượng màu hồng nho nhỏ, màu clear ở đây này, thì mình đã làm một cái chip nho nhỏ khi mà phía bên trong mình đã dán thêm một cái miếng decam màu phản quang. Đó là một cái miếng ở một cái bộ Gundam khác mình cắt ra và dán vào phía dưới của cái miếng clear này. Và sau khi lắp vào thì cái miếng clear màu hồng này nhìn trông nó sáng hơn hẳn so với lúc mà trước khi gắn vào. Đây cũng là một cách rất hay để mà tăng độ chi tiết cho con Gundam của mình. Bước tiếp theo để làm cho Gunpla của chúng ta nhìn chuyên nghiệp hơn, đó chính là mình sẽ kẻ lằn cho Gunpla của mình. Ở đây Neo có một chai Vanilla Accent Color. Đây là một lọ chuyên dụng để cho kẻ lằn. Trước khi kẻ thì chúng ta sẽ lắc chai lên và mở ra, thì cái dung dịch này có màu đen và nó lỏng và nó sẽ có tính mau dẫn cao. Vì thế khi chúng ta chỉ cần chấm vào các part Gundam là cái mực này nó sẽ chảy vào các đường kẻ của part, nên nó rất chính xác, không bị tình trạng là kẻ sai hay là nhìn trông mà không thẳng thớn. Công dụng của kẻ lằn là làm nhấn mạnh, tạo chiều sâu cho các part của chúng ta. Ở các part thì nó sẽ có các cái đường rãnh ở đây. Khi chúng ta kẻ lằn vào thì nó giống như là có cái độ nông sâu đậm nhạt, nhìn nó sẽ được nổi chi tiết lên rất là nhiều. Tùy thuộc vào Gundam của chúng ta là HG, RG hay MG mà cái độ chi tiết của lằn nó cũng sẽ khác biệt. HG là nó sẽ có ít lằn, ít chi tiết nhất, và MG thì nó lớn hơn, sẽ có nhiều chi tiết để chúng ta có thể kẻ lằn. Một số bạn thì cũng có thể sẽ dùng những con dao kẻ lằn để kẻ thêm để tăng cho độ chi tiết cho part. Cũng có rất nhiều phương pháp để kẻ lằn, có thể là dùng bút Gundam Marker, là có loại bút thì chuyên dụng để kẻ lằn,
Với mình đây thì mình dùng chai Vanilla Accent Color này, mới kẻ xong nhìn cái chân có vẻ hơi lem nhem nhưng mà không sao cả. Những cái phần thừa da của các bác có thể tẩy đi được. Thì chúng ta sẽ dùng cái chai dung dịch Thinner X20. Chúng ta sẽ dùng cái tăm bông này nhúng tăm bông này vào cái dung dịch X20 và sau đó di nhẹ nhẹ lên trên những chỗ mà chúng ta đã kẻ lằn. Thì những cái phần nào mà nó ở vào trong lằn rồi thì sẽ không bị quẹt tới. Nên các bạn chú ý là chúng ta sẽ phải thấm cho cái bông tăm này nó sẽ giảm bớt độ đậm lên, nó chỉ hơi ẩm ẩm với bông tăm thôi. Sau đó thì quẹt nhẹ nhẹ lên cái chân thì nó sẽ tẩy đi những cái phần thừa và chỉ để lại những cái phần lằn mà mình mong muốn thôi. Bước tiếp theo là một bước rất quan trọng nhưng mà mình thấy không phải ai cũng muốn làm đâu. Đó chính là dán đề can cho Gundam. Nhiều khi là số lượng đề can rất là nhiều và các chi tiết lại bé li ti líu xíu, làm cho chúng ta rất là oải và cứ phải tỉ mỉ từng tí một, khá là mệt mỏi đấy. Nhưng mà cái kết quả nó mang lại thì thực sự là khác biệt và nó khiến cho Gundam của chúng ta tăng độ chi tiết lên cực kỳ nhiều luôn. Nhìn trông giống như là một con robot khổng lồ thu nhỏ lại với tất cả các chữ rồi các chi tiết nhỏ ở bên trên đấy, chứ không chỉ còn là một mô hình đồ chơi bằng nhựa nữa. Vì thế nên cái việc dán Gundam nhiều khi là khá mất thời gian và công sức, nhưng mà cái việc chơi Gundam rất là cần sự kiên nhẫn tỉ mỉ. Vì thế hãy cố gắng dán hết đề can, ít nhất là ở các vị trí quan trọng, và các bạn sẽ thấy là cái kết quả ra hoàn toàn xứng đáng với công sức mà chúng ta bỏ ra. Cũng rất may là tấm đề can của con Gundam MG Barbatos này cũng khá là nhỏ thôi so với một con MG, nên là cái việc dán đề can sticker cho nó cũng không phải quá là khó khăn đâu. Đến bước cuối cùng để hoàn thiện một con Gundam, đây là một bước option thêm thôi, các bạn có thể làm hay không làm tùy thuộc vào ý định của các bạn. Đó chính là sử dụng top quad. Chúng ta sẽ phủ một lớp bao phủ lên trên toàn bộ con Gundam của chúng ta. Ở đây mình có một chai top quad của Mr. Hoppy. Với đầu nhìn trên ảnh thì cũng nghĩ là nó nhỏ rồi, nhưng không ngờ nó còn nhỏ như thế này. Đây, so sánh với một chai sơn xịt của ATM này thì cái chai top quad này siêu nhỏ, siêu mini luôn, mà giá lại đắt khoảng gấp 3 lần một cái chai ATM như thế kia nữa, đúng là đắt ra sắt ra miếng luôn. Thì cái top quad này thì mọi người có thể xịt vào tùy theo ý thích thôi, chứ không bắt buộc, nhưng sẽ làm cho con Gundam của chúng ta sẽ thay đổi cái bề mặt chất liệu ở phía trên này. Nó có 3 loại top quad phổ biến nhất, đó chính là top quad màu bóng. Lúc phủ lên thì sẽ tạo độ bóng tăng cường thêm cho Gundam, rất phù hợp với những kiểu thích bóng bẩy như là những chiếc siêu xe phân khối lớn vậy, hoặc là cái kiểu như của mình mua là một chai màu nhám, tức là nó sẽ làm cho các bề mặt phẳng mịn giống như là màu đen nhám ở trên các chiếc xe như kiểu Everest ấy, thì nó sẽ không có độ bóng. Và có cái loại nữa là semi gloss hay semi flat, thì nó sẽ trung tính giữa hai loại bóng và mờ như thế này. Thì bây giờ mình sẽ sơn một lượt lên trên cái chân này của mình. Đây là cái chân sau khi đã được top quad nhám này. Bây giờ cái chân nó đã được phủ lên một cái lớp mới khá là lạ. Khi sờ vào thì nó không phải là kiểu cảm giác nhựa bóng nữa, mà nó giống như là một cảm giác nhựa sần hay là cái gì đấy. Nó khá là lạ so với nhựa bình thường, nhưng mà nó làm cho bề mặt nó cảm giác nó nhám, nó mịn hơn. Đây là so sánh với cả một part mà đã được chưa được sơn nhám này. Nếu mà chúng ta di chuyển thì tôi vẫn cảm thấy là có cái độ bóng ở trên bề mặt của tấm nhựa này, nhưng mà với bên đã sơn nhám thì hoàn toàn không thấy cái độ bóng của nhựa nữa. Cái này cũng tùy vào sở thích của mỗi người thôi, thì muốn cái bề mặt nhựa của mình nó khác lạ hơn. Đây là chân Gundam Barbatos MG sau khi đã
qua đủ 5 công đoạn mình đã vẽ thêm các chi tiết như là các ống được ống dẫn như này hay là các piston để cho tăng cường cái độ chi tiết cho cái chân này. Nhìn trông nó cơ khí hơn rất nhiều và nó được tăng cường thêm chi tiết ở các đường lằn chìm hay là đề can. Bên cạnh đó thì mình phủ thêm một lớp top coat, thay đổi cái bề mặt của nó để không tạo cảm giác là nhựa nữa mà nó như được phủ lên một lớp màu nhám, nhìn trông sẽ khỏe khoắn hơn. Vậy là kết thúc bài chia sẻ của mình về Gundam. Nếu các bạn nhận được một điều gì mới từ clip thì đừng ngại cho mình một like, subscribe kênh của mình và chia sẻ cảm nhận ở phía dưới phần bình luận để mình có động lực để làm các video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại. Bye!